Hello, this is Tu Ha. Let's learn Vietnamese. Today, I'm going to teach you about the exchange rate. If you are traveling to Vietnam, then it is important that you know how to exchange money while you are in Vietnam. To say exchange rate in Vietnamese, you say tỷ giá. Tỷ giá is exchange rate. Tỷ giá, tỷ giá, exchange rate. Tỷ giá. Tỷ giá is exchange rate. Now, to say the USD or the US dollar in Vietnamese, then you say đô la, đô la, which means dollar. Đô la, or you can say đô, đô. For example, if someone say $2, then the person will say hai đô. Hai, which means two. Đô is referred to dollar. Hai đô or hai đô la. But usually people will say hai đô instead of hai đô la. Again, to say dollar in Vietnamese, you say đô la, đô la. Or when refer to money, if someone say $2, then they say hai đô instead of hai đô la. And to say the VND, the Vietnamese đồng, in Vietnamese, you say đồng, đồng. Đồng is đồng. Đồng is the Vietnamese currency. USD is the US currency. VND is the Vietnamese currency. To say, I want to exchange money in Vietnamese, then you say, tôi muốn đổi tiền. Tôi, which means I in this context. Muốn, which means want. Đổi, refer to exchange. Tiền, which means money. Tôi muốn đổi tiền. Tôi muốn đổi tiền, which means I want to exchange money. Tôi muốn đổi tiền. Tôi muốn đổi tiền. I want to exchange money. Tôi, which means I in this context. Muốn means want. Đổi, refer to exchange. Tiền is money. Tôi muốn đổi tiền. I want to exchange money. Tôi muốn đổi tiền. Tôi muốn đổi tiền. I want to exchange money. Again, to say I want to exchange money, you say tôi muốn đổi tiền. Tôi muốn đổi tiền. I want to exchange money. And now you ask and you say, do you know what the current exchange rate is? Then you say, chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? In this sentence, you are talking to a lady who is not too much older than you. She could be 3 years, 5 years, 10 years. Then you refer her as chị. Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? Again, the word chị here is to address someone who is a lady who's not too much older than you. Then you call her chị. But if she's 30 years older than her, if she is 30 years older than you, then you will not call her chị. So know that chị is for
when you are talking to a lady who's not too much older than you. Do you know what the current exchange rate is? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? J in this context mean you. Có mean yes, have, does. Biết which mean no. Tỷ giá is exchange rate. Hiện tại which mean current. Là is bao nhiêu, how much. Không means no. Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? J in this context means you. Có means yes. Biết means no. Tỷ giá exchange rate. Hiện tại current. Là is bao nhiêu, how much. Không means no. Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Do you know what the current exchange rate is? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Again, do you know what the current exchange rate is? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? Chị có biết tỷ giá hiện tại là bao nhiêu không? And now you ask the person, do you know where to go to exchange money? To say, do you know where to go to exchange money in Vietnamese, you say, chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? J here, again, we are talking to a lady who's not too much older than us, then we'll call her J. J in this context mean you. Có mean yes, have, does. Biết, no. Chỗ nào, where. Để, refer to. Đi means go. Đổi, refer to exchange. Tiền, money. Không, which means no. Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Do you know where to go to exchange money? Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Do you know where to go to exchange money? J, you. Có, yes. Biết, no. Chỗ nào, where. Để, refer to. Đi, go. Đổi, exchange. Tiền, money. Không, no. Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Do you know where to go to exchange money?
Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Chị có biết chỗ nào để đi đổi tiền không? Do you know where to go to exchange money? And now the person answer and say, at the bank. To say at the bank in Vietnamese, you say, ở ngân hàng. Ở means at. Ngân hàng means bank. Ở ngân hàng, at the bank. Ở ngân hàng, at the bank. Again. At the bank. Ở ngân hàng. Ở, which means at. Ngân hàng, which means bank. Ở ngân hàng, at the bank. And if the person say at the airport, then the person will say ở phi trường. Ở means at. Phi trường, airport. Ở phi trường, at the airport. Ở phi trường. Ở phi trường, at the airport. Ở phi trường, at the airport. And if the person say at the hotel, then the person will say ở khách sạn. Ở, at. Khách sạn is hotel. Ở khách sạn, at the hotel. Ở khách sạn, at the hotel. Ở, at. Khách sạn, hotel. Ở khách sạn, at the hotel. Some hotel, you can exchange your money there. Not every hotel has this service. So you will need to find out if the hotel you are staying at does offer to exchange the money from USD to VND or whichever the currency that you have to the VND. And if I remember correctly, at the hotel, at the receptionist, that's where you go and ask to exchange the money. And at the hotel, they would ask you for your passport in order for them to exchange you the money. If that I remember correctly, then that is what is happening, is that if you are exchanging the currency, exchanging the money at the hotel, then they will ask you for your passport in order for them to exchange you the money. Now, if the person say at the store that sell Go or at the Go shop, at the place where they sell Go, that's where you can also go and exchange your money. Then to say at the store that sell Go or at the Go shop, then you say ở tiệm bán vàng. Ở means at, tiệm store, bán sell, vàng gold. Ở tiệm bán vàng. Or you can just say ở tiệm vàng. Usually people just say ở tiệm vàng. Ở tiệm vàng. Ở, at, tiệm, store, vàng, gold. At the gold shop. Ở tiệm vàng. Ở tiệm vàng. Ở tiệm vàng. At the gold shop. To say at the store that sell gold or at the gold store, then you say ở tiệm bán vàng or ở tiệm vàng. Ở, at. Tiệm, store. Bán, sell. Vàng,
gold. Ở tiệm bán vàng. At a store that sells gold. Now, before we end this lesson, let's do a little practice to see if you remember what we just learned today. How do you say exchange rate in Vietnamese? To say exchange rate, you say tỷ giá. Tỷ giá. How do you say bank in Vietnamese? To say bank in Vietnamese, you say ngân hàng. Ngân hàng. To say dollar in Vietnamese, you say đô la. Đô la. And the Vietnamese currency, đồng, then you say đồng. To say airport, you say phi trường. Phi trường. To say go shop, the go shop, then you say tiệm vàng. Or to say at the go shop, at the store that sell gold, then you say ở tiệm bán vàng or ở tiệm vàng. To say hotel, you say khách sạn. Khách sạn. Khách sạn is hotel. And this is pretty much what I wanted to teach you today. I hope that you learn a lot and have a lot of fun. Practice your Vietnamese while you are in Vietnam.